một kẻ bắt cóc với sự tự tin đến mức hoang tưởng. Hắn tin chắc rằng mình không chỉ giam giữ thể xác của nạn nhân. Hắn tin rằng mình đã khuất phục được tâm trí cô ấy, cho đến khi cô bé 14 tuổi đó dí súng vào thái dương hắn. Toàn bộ vụ án bắt đầu xoáy sâu theo một hướng không ai ngờ tới. Đây là vụ bắt cóc Elizabeth Shoaff tại Hoa Kỳ. Vào chiều ngày 6 tháng 9 năm 2006, tại thị trấn nhỏ Lugard, bang Nam Carolina, một chiếc xe buýt trường học tấp vào một điểm dừng ở vùng nông thôn. Một vài học sinh cấp 2 xuống xe sau khi tan học. Chúng bắt đầu đi bộ về nhà, vừa đi vừa cười nói theo từng nhóm. Ngay sau đó, một chiếc ô tô tiến lại gần từ một khoảng cách ngắn. Nó dừng lại bên cạnh nhóm học sinh. Đó là anh trai của một trong những cậu bé đến để đón em mình. Người anh trai này có vẻ khá thân thiện. Anh ta lưu ý rằng vẫn còn rất nhiều chỗ trống trên xe. Anh ta đề nghị đưa những học sinh khác về nhà trên đường đi. Cả nhóm đều rất phấn khích. Chúng leo lên xe và rời đi. Chỉ còn một người ở lại điểm dừng. Một cô bé 14 tuổi, tên là Elizabeth Shoaff. Nhà của cô bé là nơi gần điểm dừng nhất, chỉ cách đó vài trăm mét. Cô bé chỉ mất vài phút đi bộ là về đến nhà. Cô đã từ chối lời đề nghị. Sau khi vẫy tay chào tạm biệt những người khác, cô rẽ vào con đường nhỏ dẫn về nhà mình. Thế rồi, như thể tan biến vào không trung, cô mất tích. Muộn hơn vào tối hôm đó, cậu em trai 12 tuổi của cô, Donnie, đã gọi điện cho mẹ, Madeleine, người vẫn đang ở nơi làm việc. Cậu nói rằng mình đã về nhà được một lúc lâu, nhưng chị gái cậu vẫn chưa quay về. Cậu đang rất lo lắng. Được thúc đẩy bởi trực giác của người mẹ, Madeleine lập tức nhận ra con gái mình đang gặp nguy hiểm. Bà gọi cảnh sát, sau đó bà lái xe về nhà. Cảnh sát nắm được một chi tiết. Sáng sớm hôm đó, Elizabeth và mẹ cô đã tranh cãi về một vấn đề nhỏ. Dựa trên điều này, họ đưa ra một nhận định. Cô bé có khả năng đã bỏ nhà đi vì tức giận. Họ cho rằng cô sẽ sớm tự quay về. Hệ quả là họ từ chối phát lệnh báo động Amber ngay lập tức. Madeleine vẫn giữ vững lập trường. Con gái bà không phải loại người như thế. Cô bé yêu thương cha mẹ và em trai mình sâu sắc. Cô sẽ không bao giờ làm bất cứ điều gì khiến gia đình phải đau lòng. Tối hôm đó, hàng chục người thân và bạn bè của gia đình Shoaff đã tập hợp lại. Họ bắt đầu tìm kiếm trong những khu rừng lân cận. Nhưng cho đến khi bình minh ló dạng, họ vẫn không tìm thấy gì. Ngày hôm sau, trước sự kiên quyết của nhà Shoaff, Elizabeth chính thức được đưa vào danh sách người mất tích. Hàng trăm cảnh sát đã được huy động. Với sự hỗ trợ của trực thăng, họ bắt đầu lùng sục các con đường mòn xung quanh nơi ở của nhà Shoaff. Cuộc tìm kiếm lan vào tận trong rừng sâu. Tin tức lan đi nhanh chóng và hàng trăm cư dân địa phương sớm có mặt. Những người hàng xóm cũng gia nhập nỗ lực này. Họ tham gia tìm kiếm với tư cách là tình nguyện viên. Nhưng khi những ngày tiếp theo trôi qua, vẫn không có bất kỳ dấu vết nào của cô gái. Sự thất vọng bắt đầu lan rộng trong đám đông. Số lượng người tìm kiếm thưa thớt dần theo từng ngày. Trong nội bộ cơ quan cảnh sát, một sự đồng thuận đầy bi quan đã hình thành. Hy vọng tìm thấy Elizabeth còn sống đang lụi tàn nhanh chóng. Ngay tại thời điểm tuyệt vọng lên đến đỉnh điểm này, điện thoại của Madeleine bất ngờ nhận được một tin nhắn văn bản. Nội dung viết con đang bị giam trong một hầm ngầm và ký tên Lizzie. Đây là biệt danh mà Elizabeth chỉ dùng khi liên lạc với gia đình. Đó là dấu hiệu nhận biết riêng tư của cô bé. Madeleine ngay lập tức nhận ra sự việc. Tin nhắn này chắc chắn là từ con gái bà. Cô bé vẫn còn sống. Bà lập tức thông báo cho cảnh sát về bước ngoặt này, mong đợi họ sẽ triển khai thêm nhân lực cho một cuộc tìm kiếm quy mô lớn khác. Và lúc đó, bà không tài nào biết được rằng phản ứng hợp logic này suýt chút nữa đã tước đi mạng sống của con gái bà. Chính xác thì Elizabeth đang ở đâu? Và chuyện gì đã xảy ra với cô bé? Hóa ra là vào chiều ngày hôm đó, sau khi chào tạm biệt bạn bè, Elizabeth rẽ vào con đường nhỏ dẫn về nhà. Nhà cô là một căn biệt lập được xây dựng bên bìa rừng. Nó nằm cách khá xa những nhà hàng xóm xung quanh. Gia đình Shoaff tận hưởng lối sống này, sống gần gũi với thiên nhiên. Vào ngày định mệnh này, ngay khi cô bé sắp về đến nhà mình, Elizabeth nghe thấy tiếng sột soạt phát ra từ lùm cây gần đó. Sau đó, một gã đàn ông cao gầy lộ diện.
Hắn mặc bộ đồ giản dị, biểu cảm trên khuôn mặt hắn thất thường và co giật liên hồi. Ngay khi nhìn thấy vẻ ngoài trẻ trung của Elizabeth, ánh mắt của gã đàn ông lập tức thay đổi. Chỉ sau vài bước chân, hắn đã đứng ngay trước mặt cô. Hắn tự xưng là thám tử, đang điều tra một vụ án ma túy. Hắn khẳng định một lượng lớn cần sa vừa bị thu giữ tại nhà của Elizabeth. Hắn nói thêm rằng em trai cô, Donnie, đã bị bắt giữ. Giờ đây, hắn nói Elizabeth cần phải bị tạm giam để thẩm vấn. Là một học sinh lớp 9, Elizabeth chưa bao giờ gặp phải tình huống như thế này. Cô lập tức bị tê liệt vì cú sốc. Nghe tin người em trai mình yêu quý nhất bị đưa đi, tâm trí cô bị bủa vây bởi sự lo lắng tột độ khi nhìn thấy phù hiệu cảnh sát trên quần áo của hắn. Những nghi ngờ còn sót lại trong cô tan biến. Theo bản năng, cô bắt đầu phân trần. Chắc chắn có sự nhầm lẫn ở đây. Gia đình tôi đều là những người tuân thủ pháp luật. Trong lúc đó, cô để mặc cho gã đàn ông kéo tay mình ra sau lưng và khóa lại bằng còng số 8. Tuy nhiên, không mất quá lâu để Elizabeth nhận ra có điều gì đó cực kỳ bất ổn. Gã đàn ông không dẫn cô trở lại đường chính để tới xe tuần tra. Thay vào đó, hắn ép cô đi sâu hơn vào trong rừng. Nhìn kỹ gã đàn ông lần nữa, cô nhận thấy mặt hắn đầy bụi bẩn và mồ hôi. Miếng phù hiệu cảnh sát khâu trên ngực hắn trông có vẻ được làm rất thô sơ. Mọi dấu hiệu đều cho thấy thân phận cảnh sát của gã đàn ông này là giả mạo. Mình phải làm gì đây? Có nên hét lên cầu cứu không? Có lẽ cảm nhận được sự thay đổi trong thái độ của cô gái, gã đàn ông quyết định ra tay trước. Hắn lấy ra một thiết bị kim loại dạng hộp từ trong ba lô và khóa chặt nó quanh cổ Elizabeth. Sau đó hắn thông báo cho cô gái biết rằng đó là một quả bom. Nếu cô có bất kỳ hành vi kháng cự nào, cô sẽ bị nổ tan xác. Những lời này khiến Elizabeth kinh khiếp. Cô không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tuân theo chỉ dẫn của hắn. Khi đi ngang qua sân sau nhà mình, cô thấy con chó của gia đình đang sủa hướng về phía mình vì nhận ra chủ. Cô nghĩ về cuộc tranh cãi với mẹ vào sáng hôm đó, nhận ra rằng đó có thể là cuộc trò chuyện cuối cùng của họ. Ý nghĩ đó khiến cô ngập tràn trong nỗi đau thương tột cùng. Họ đi bộ xuyên rừng trong hơn nửa giờ đồng hồ, cho đến khi tới một khoảng đất trống nhỏ. Elizabeth cảm thấy địa điểm này không xa nhà cô, khoảng cách đường thẳng có lẽ chưa tới 1 dặm. Sau đó, cô quan sát gã đàn ông. Hắn đi vào một đống cỏ khô và lá rụng. Hắn loay hoay dưới đất một lúc, rồi hắn dường như nắm lấy một chiếc tay cầm. Với một cú kéo mạnh, một nắp gỗ bị giật tung ra. Ẩn bên dưới là một hầm ngầm chật hẹp. Dưới họng súng và sự đe dọa của gã, Elizabeth không còn lựa chọn nào khác ngoài việc thận trọng leo xuống. Gã đàn ông bám theo sau, như một con thú săn mồi đói khát. Hắn lao vào cô gái. Kể từ ngày hôm đó, cơn ác mộng của Elizabeth bắt đầu. Căn hầm nồng nặc mùi nấm mốc ẩm ướt và mùi hôi thối kinh khủng bốc ra từ một nhà vệ sinh tạm bợ. Nó đủ để khiến bất cứ ai phát điên. Gã đàn ông sở hữu nguồn năng lượng bệnh hoạn, khiến cô gái phải chịu đựng nhiều vụ cưỡng bức mỗi ngày. Nhưng tệ hơn cả điều kiện sống bẩn thỉu và những vụ xâm hại thân thể chính là sự tuyệt vọng về tâm lý. Như đã đề cập trước đó, vị trí của căn hầm này không xa nhà của Elizabeth. Trong suốt cuộc tìm kiếm quy mô lớn của cảnh sát, trực thăng liên tục lượn lờ trên khu vực cụ thể này. Trong thời gian đó, vài đội cảnh sát cùng với các nhóm tình nguyện viên đã đến khoảng trống này. Elizabeth thậm chí có thể nghe thấy tiếng bước chân của họ đi ngang qua phía trên đầu và âm thanh chúng liên lạc với nhau. Thật không may, có thể do nắp hầm được che đậy quá kỹ. Họ đã không phát hiện ra bất cứ điều gì. Cô gái mà họ đang tìm kiếm chỉ ở cách chân họ vài mét. Bất cứ khi nào nghe thấy có người đến gần, kẻ bắt cóc sẽ dùng một tay bịt miệng Elizabeth, tay kia dí súng vào lưng cô. Hắn đe dọa cô, tuyên bố sẽ giết cô nếu cô dám phát ra dù chỉ một tiếng động. Cô gái chỉ biết gật đầu hợp tác trong sợ hãi. Sau khi các đội tìm kiếm rời đi, hắn sẽ chửi rủa và thề thốt, khẳng định hắn và cảnh sát là kẻ thù không đội trời chung, đổ lỗi cho họ đã ép hắn phải lẩn trốn và sống kiếp không nhà. Sau đó, hắn kéo tấm nệm bẩn thỉu ra. Hắn cho Elizabeth xem những thiết bị giấu bên dưới. Hắn khẳng định đó là bom. Hắn tuyên bố rằng nếu cảnh sát phát hiện ra vị trí và bao vây bọn họ, hắn sẽ kích nổ số thuốc nổ đó. Một cuộc tự sát cùng nhau để đảm bảo không ai còn sống sót rời đi. Nhìn gã đàn ông mất trí trước mặt,
Elizabeth nhận ra rằng trừ khi cô tìm được cách tự mình trốn thoát, nếu không cô có thể sẽ không bao giờ rời khỏi căn hầm bỏ hoang bẩn thỉu này mà còn sống. Trong giai đoạn này, gã đàn ông luôn dùng dây thừng trói Elizabeth lại. Ngay cả trong bữa ăn, hắn cũng đút cho cô từng miếng một. Mỗi đêm, sau khi các đội tìm kiếm kết thúc công việc trong ngày, gã đàn ông lại mang một chiếc tivi nhỏ chạy bằng pin ra để xem tin tức địa phương. Chính lúc đó Elizabeth đã nhìn thấy gia đình mình một lần nữa. Trên ống kính máy quay, họ khẩn khoản cầu xin Elizabeth trở về, cầu nguyện cho cô được về nhà an toàn. Điều này đã tiếp thêm cho cô gái lòng can đảm to lớn. Kể từ ngày đó trở đi, bất chấp nỗi đau thể xác và sự ghê tởm cực độ về tâm lý, cô bắt đầu giả vờ dành tình cảm cho kẻ bắt giữ mình. Có lẽ bị thúc đẩy bởi sự ngạo mạn cực đoan và tâm lý vặn vẹo của chính mình. Sau khi Elizabeth dùng tông giọng thân mật để trò chuyện với hắn trong một khoảng thời gian, gã đàn ông dường như đã bị thuyết phục rằng hắn đã bẻ gãy thành công ý chí của cô gái và thu phục được cô. Sự cảnh giác của hắn đối với Elizabeth bắt đầu lơi lỏng. Vào ban đêm, thay vì trói toàn bộ cơ thể cô, hắn chuyển sang chỉ dùng một sợi dây thừng duy nhất buộc vào thắt lưng của chính mình. Việc đôi tay được tự do đã cho Elizabeth cơ hội để tự cứu lấy mình. Điều đầu tiên cô gái nghĩ tới là tiêu diệt con quái vật này một lần và mãi mãi. Vào đêm thứ hai, ngay khi nghe thấy tiếng ngáy của gã đàn ông bắt đầu vang lên, cô thận trọng đưa tay ra, cô cầm lấy khẩu súng ngắn để cạnh giường. Bước tiếp theo là tháo bao súng và rút vũ khí ra. Đây là phần nguy hiểm nhất của kế hoạch, bởi vì bao súng sử dụng miếng dán xé. Việc xé nó ra sẽ tạo ra một tiếng rắc đặc trưng. Nó có thể làm gã đàn ông thức giấc bất cứ lúc nào. Elizabeth ép mình phải cử động chậm nhất có thể. Cô ướt đẫm mồ hôi vì căng thẳng. Thời gian dường như ngưng đọng. Cuối cùng, sau một khoảng thời gian không xác định trôi qua, cô đã rút được khẩu súng ra ngoài. Không một chút do dự, cô nhắm thẳng vào thái dương gã đàn ông và bóp cò. Chỉ có một tiếng lạch cạch khô khốc vang lên. Khẩu súng đã bị kẹt đạn. Không còn lựa chọn nào khác. Elizabeth phải nhanh chóng lắp ráp lại vũ khí. Cô đặt nó trở lại vị trí ban đầu. Sau đó cô mới nhận ra sự cố đó vô tình đã cứu mạng cô. Gã đàn ông thực chất chỉ mang theo một khẩu súng hơi. Khả năng gây sát thương của nó rất hạn chế. Ngay cả khi súng đã nổ, nó cùng lắm cũng chỉ gây chấn thương vùng đầu nghiêm trọng cho gã. Khó có khả năng gây ra một phát bắn tử vong. Điều sẽ xảy đến với Elizabeth sau đó chắc chắn là một sự trả thù tàn khốc. Sau nỗ lực chiếm đoạt vũ khí thất bại, trạng thái tâm lý của Elizabeth chạm đáy tuyệt vọng. Tần suất máy bay trực thăng trên đầu tiếp tục giảm dần. Tiếng la hét từ các đội tìm kiếm ở phía xa đang lịm đi. Điều đó cho thấy chiến dịch tìm kiếm đang dần kết thúc. Cảnh sát đang chuẩn bị bỏ cuộc. Gã đàn ông có vẻ cảm thấy ngột ngạt sau nhiều ngày liên tiếp ẩn náu trong hầm. Vào đêm ngày thứ 7, hắn đưa Elizabeth leo ra khỏi hầm. Họ đi xuyên qua khu rừng. Hắn rút một chiếc điện thoại di động từ trong túi ra. Hắn gọi một cuộc điện thoại cho bạn gái của mình. Nhìn chằm chằm vào chiếc điện thoại đó, Elizabeth lại nhìn thấy một tia hy vọng le lói. Đêm đó, trong khi gã đàn ông đang ngủ say, cô thận trọng lấy chiếc điện thoại ra khỏi túi hắn một lần nữa. Cô bắt đầu soạn một tin nhắn văn bản cho mẹ mình. Đó là một chiếc điện thoại bàn phím kiểu cũ. Mỗi ký tự được gõ đều yêu cầu nhấn phím nhiều lần để xác nhận. Nó tạo ra những tiếng lạch cạch có thể nghe thấy được. Thần kinh của Elizabeth đã ở ngưỡng đổ vỡ. May mắn thay, gã đàn ông vẫn ngủ say, hắn đã không tỉnh giấc. Tin nhắn đã được soạn xong. Elizabeth nhấn phím gửi. Màn hình hiển thị truyền tin thất bại. Vị trí của họ trong rừng vốn dĩ đã có sóng di động rất kém, cộng với không gian khép kín của hầm. Chiếc điện thoại không thể bắt được tín hiệu. Tuyệt vọng, Elizabeth lặng lẽ đứng dậy. Cô giữ chiếc điện thoại càng gần lối vào càng tốt. Cô liên tục nhấn nút gửi, nhưng màn hình vẫn lạnh lẽo, hiển thị dòng thông báo tin nhắn thất bại. Elizabeth đang trên bờ vực suy sụp, hoảng loạn. Ngay lúc đó, tiếng ngáy của gã đàn ông bỗng dừng lại. Trong cơn khiếp sợ, cô lập tức nằm xuống. Sau khi xác nhận gã đã ngủ say, cô giấu chiếc điện thoại trở lại nơi ẩn nấp. Điều mà lúc đó cô không hề nhận ra là trong vô số lần nỗ lực của mình, tin nhắn thực sự đã được gửi đi thành công. Vào thời điểm đó, gia đình Elizabeth đã rơi vào trạng thái gần như tuyệt vọng. Thái độ của cảnh sát cho thấy rõ ràng rằng họ đã thực sự bỏ cuộc. Mặc dù bạn bè và người thân vẫn không ngừng nỗ lực tìm kiếm. Cha của Elizabeth đã dành hơn 20 tiếng mỗi ngày
lái xe qua lại dọc theo những con đường mòn nhỏ trong rừng. Nhưng viễn cảnh chung vẫn vô cùng u ám. Ngay chính lúc đó, tin nhắn văn bản đã đến máy điện thoại của bà mẹ Madeline. Từ chữ ký ở cuối tin nhắn, bà biết ngay lập tức đây không phải là một trò đùa. Tin nhắn đó thực sự là từ con gái bà, khi bà cung cấp manh mối này cho cảnh sát. Các sĩ quan điều tra đã tra cứu số điện thoại qua cơ sở dữ liệu. Họ đã xác định được chủ sở hữu của chiếc điện thoại di động. Hắn ta tên là Vincent Fillon, 41 tuổi, một kẻ đào tẩu hiện đang bị cảnh sát truy nã, với các cáo buộc liên quan đến việc tấn công một bé gái 12 tuổi. Khi cảnh sát cố gắng bắt giữ hắn trước đó, mẹ hắn đã bao che, giúp hắn trốn thoát khỏi sự giam giữ. Sau đó, cảnh sát đã khám xét sân sau nhà hắn và các khu rừng bao quanh. Chỉ đến lúc đó Elizabeth mới chắc chắn rằng gã đàn ông đã đi khuất. Đào những hầm này là sở trường của hắn. Kết hợp với tin nhắn cầu cứu từ Elizabeth, nói rằng cô đang bị giam cầm trong một căn hầm. Về cơ bản, đã có thể xác nhận Vincent chính là kẻ bắt cóc. Theo logic điều tra, điều mà cảnh sát đáng lẽ phải làm là huy động lực lượng một lần nữa, tập trung toàn bộ sự chú ý vào địa hình và tiến hành một đợt rà soát triệt để khác tại khu vực này để xác định vị trí căn hầm. Thay vào đó, một quan chức đã đưa ra một chiến lược đáng nghi ngại, cho rằng đó là một giải pháp lý tưởng. Họ đã tổ chức một cuộc họp báo, công khai thông báo rằng họ đã nhận được tin nhắn cầu cứu từ cô gái mất tích. Việc này phục vụ cho hai mục đích. Thứ nhất, nó sẽ cho Vincent biết phương thức ẩn náu của hắn không còn là bí mật nữa. Nó có thể buộc hắn phải bỏ nơi ẩn náu và lộ diện. Thứ hai, nó cho phép họ chứng minh với công chúng hiệu quả tác chiến của họ. Nhưng có một yếu tố mà họ đã không tính đến, chính là việc này có thể ký bản án tử hình cho Elizabeth đang bị bắt cóc. Đúng như dự đoán, Vincent đã giận dữ khi thấy tin tức trên truyền hình. Hắn bắt đầu thẩm vấn cô gái. May mắn thay, Elizabeth rất tỉ mỉ. Cô đã xóa tin nhắn văn bản buộc tội vào đêm hôm đó, kết hợp với tiếng khóc nức nở của cô và những lời cam đoan của cô với hắn, khẳng định rằng cô sẽ không bao giờ phản bội người đàn ông mình yêu. Điều này khiến Vincent lộ vẻ mâu thuẫn. Rõ ràng là vậy, hắn đang trải qua một cuộc đấu tranh nội tâm dữ dội. Hắn giằng xé giữa việc nên tin vào phiên bản sự thật nào. Sau một khoảng lặng, hắn thực sự đã hỏi ý kiến của Elizabeth về việc bước tiếp theo hắn nên làm gì. Hắn nên thu dọn đồ đạc và bỏ trốn, hay tiếp tục ẩn náu và chờ đợi cho qua chuyện. Vào thời điểm đó, Elizabeth đã thể hiện trí tuệ cảm xúc cao. Cô tuyên bố rằng việc tiếp tục ẩn náu là một bản án tử hình. Cách hành động tốt nhất cho Vincent là trốn thoát ngay lập tức trước khi vòng vây cảnh sát khép lại, phải tẩu thoát ngay. Còn về phần mình, cô sẽ đợi cho đến khi tình hình lắng xuống, trước khi tìm cách đoàn tụ với hắn. Giọng điệu của Elizabeth chân thành đến mức giống như một người vợ không muốn chồng mình bị bắt. Điều này đã xua tan hoàn toàn sự nghi ngờ của Vincent. Hắn trèo lên lối ra của hầm rượu, quay lại nói anh yêu em, và rồi hắn biến mất. Elizabeth bị bỏ lại một mình trong hầm. Cô khó có thể tin được. Liệu cuối cùng cô đã thoát khỏi nguy hiểm? Hay đây lại là một trò khác của gã đàn ông đó, những cái bẫy hay những bài kiểm tra tâm lý? Nếu hắn đang lẩn trốn gần đó, theo dõi cô nên làm gì? Nghĩ đến điều này, cô không dám lao ra ngoài để tìm kiếm sự giúp đỡ. Thay vào đó, cô cuộn mình lại và trải qua một đêm nữa ở bên trong. Sáng hôm sau, cô vẫn đơn độc trong căn hầm. Chỉ đến lúc đó Elizabeth mới chắc chắn rằng gã đàn ông đã đi khuất. Cô trèo ngược lên mặt đất. Khi nhìn thấy ánh mặt trời một lần nữa, cô bắt đầu gào thét cầu cứu. Ngay sau đó, một vài sĩ quan đang tìm kiếm ở khu vực lân cận đã phản hồi tiếng kêu của cô. Thấy lực lượng cứu hộ cuối cùng đã đến, sự căng thẳng mà Elizabeth kìm nén bấy lâu cuối cùng cũng vỡ òa. Cô lập tức ngã gục xuống đất. 10 ngày sau vụ bắt cóc, cô đã được giải cứu. Chỉ vài giờ sau đó, cảnh sát nhận được cuộc gọi từ một nhân chứng, báo cáo rằng Vincent đã bị phát hiện tại một góc phố, đang nỗ lực trộm một chiếc xe hơi. Cảnh sát lập tức triển khai lực lượng. Hắn đã bị bắt giam ngay trong tối hôm đó, nhưng trong quá trình thẩm vấn của cảnh sát, hắn thẳng thừng phủ nhận mọi cáo buộc. Ngay cả khi trả lời phỏng vấn truyền thông trước phiên tòa, hắn tuyên bố trước ống kính máy quay rằng hắn chưa bao giờ bắt cóc Elizabeth, rằng cô gái đó đã tự nguyện đi theo hắn và cô ấy có quyền tự do rời đi bất cứ lúc nào. Hắn còn khẳng định thêm rằng Elizabeth đã luôn hạnh phúc trong suốt thời gian đó, bởi vì cuối cùng cô ấy đã không phải đến trường. Lẽ dĩ nhiên,
Khi họ bước vào phòng xử án, đối mặt với núi bằng chứng do phía công tố nắm giữ, cùng lời khai trực tiếp nhận diện hắn tại tòa của Elizabeth, những lời ngụy biện của hắn lập tức bị đập tan. Cuối cùng, hắn nhận ra cơ hội duy nhất của mình là nhận tội với hy vọng được giảm án. Vì vậy, sau nhiều ngày xét xử, hắn đã đưa ra lời nhận tội và viết một bản tự thú dài 120 trang. Nhưng thẩm phán rõ ràng không có ý định để con quái vật này gây hại cho xã hội thêm một lần nào nữa. Cuối cùng, hắn bị tuyên án 421 năm tù giam, không có khả năng được ân xá. 15 năm sau, vào năm 2021, ở tuổi 56, Vincent đã chết vì Covid-19 trong tù, kết thúc cuộc đời tội lỗi của mình. Còn về Elizabeth, nạn nhân, và cũng là người hùng trẻ tuổi đã đánh bại một con quái vật, cô đã trải qua một thời gian dài trị liệu tâm lý trước khi có thể bắt đầu thoát khỏi những chấn thương về thể xác và tinh thần. Giờ đây, cô đã tự mình làm mẹ, sống một cuộc đời bình yên và hạnh phúc. Đó là toàn bộ nội dung của báo cáo ngày hôm nay. Một lần nữa, chúng tôi trân trọng sự hỗ trợ và tham gia liên tục của các bạn vào cuộc điều tra này. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong hồ sơ vụ án tiếp theo.